bản chân ở lớp cái dương đừng mơ là việc là không cả install CPU mình đó chân là không cả install CPU nó dương đằng pi thả ta tự đặt CPU nó cho từ can slot CPUอย่างmạnh cả ta orange nó cứ sợi vía nè của thòm đá nó không CPU nó cứ vì miền trường vì đã đào chân là không pin nó vì từ miền trường vì đào cho không socket box CPU chân thở làng vì thửจะกอดเวียถล็อกเวียถดักใส่เซ็งมีฮิตซิงมีแฟนในตามกราวจังยังหนึ่งเบอร์วิดีโอหนึ่งออกนี้บางจังแล้วอีกนะโอเควิดีโอมาต่อเลย We're going to install a CPU central. จังอีกคนตัวคนรูปนี่จังนี่คือ CPU อันนี้คือแฟนอันนี้คือการทัชเชียดิจิบาดจำปีอันเดียว Processing unit into our motherboard. Here is an exercise that is not commonly done in the classroom. จังในตอนนี้ยังหนึ่งโดยเฉพาะเคยในขนมลมหัดแต่มีในขนมขณะยืนในยมหนึ่งเอาทุกการตลาดนั้นจังนี้คือตลาด CPU นั้น We're going to take a CPU like this chip here, and we're going to install it into our motherboard slot. จังเนี่ย CPU mìnhนั้นคือđặtในslot này. Now what we must do is orient the CPU. จังแต่bốn từ sẽ tự đào bo CPU นั้นในขนม CPU นั้นยังมือในไก่นี้cái miếng hiện cho màn tích á trongไก่นั้นcái miếng chọn màn tích hay cái lạnh kia này cứ port màn tích tích chẳng nhưng mà hàng rụng tích đầm bầy rồi vô là cái lại nâng sấn chẳng nè nhưng khi port màn tích tích nè cài hay nhưng khi miếng sợi nhà pruin màn tích nè anh đang cứ cái lại tự đào được dương thật đào với từ từ tam socket robot CPU nè chẳng nơi khăn CPU nó cái miếng cái lại muối cứ hiện lôi cho nó màn tích son hàng nâng đôi khía hai cái miếng tự đào để điện thử đáo cái miếng nhà pruin nhưng đôi khía nó cứ nhà pruin này nó board năng nó là lại socket năng chẳng ở dương mơ nè kiếm poi màn tích nè này khi những poi tí nè son khang nè poi lôi tí nhá đi chứ khơi nhé mới khơi hết khơi được luôn dạ hơi mũi tiết sẽ nhà pruin nó nè cái lại nè cứ về hiện port mà pin nâng muối nè cái nó còn miền pin này chẳng ra vì nó cứ đôi rút cái giống á phần ta trong nó cứ ăn miền này chẳng đôi nó không CPU để những ban và hai mình nhận chẳng nè là lại cái nè cái lại cái nó miền thả pin lại nó còn miền mùi chẳng pe đại diện đau trâu tới từ cho mùi cái lẹ bo CPU nâng đài nè socket bao bì nè chẳng bị ọt pin nâng mùi cái nó cứ miền cài nâng được bạn trả lời dùng bơ video to. Step 1 is locating pin 1. Pin 1 is usually what indicates how the CPU orientation should work. We have a triangle, which we'll be able to see right here. Zoom in. Nè. Tiếp theo là tray cao nắng đây cái lại để dương thật đáo ở CPU tới trường một viên này. This triangle is what's going to inform us of the alignment of pin 1. Chính cái lại sinh nhà tray cao nó cứ cái lại này như đại cái prap dương ở đặt ở từ tam trường rồi bỏ CPU. Now, if we go to our motherboard and we open up our motherboard slot. Chính cái miếng cái lư bao vía này cái lư bao huyền thì nắng thấy tiếng mất hợp lọc cái pháp biết thay chỉ locker bật tẹt hàng lớn nó cứ locker chứng nè bật tẹt hàng lớn để dương khơi po hiện thực bạn nắng nè cái miếng cái lư kia ní chứng cái còn đặt tiền cái lư hướng cần tịch máu vì là bài mà còn mà rồi chứng nó cứ cái ao chung biết thay chỉ locker. Now if we go to our motherboard and we open up our motherboard slot. If we look closely, what we'll be able to see here as well is that same triangle marking. Chẳng nè,
cái khơi miền này cái lại trong kia này tích cứ cái lại trời cao nắng đại dương khơi đôi lơ CPU chẳng. The triangle marking is right here, which shows us the orientation for our CPU. Now, our CPU also has a keyed slot on it, and on the CPU on the motherboard housing, you'll also be able to see here, we'll be dropping the CPU, and there's keyed slots to ensure that it's correctly aligned. Chẳng kỳ tha miền này cái lại lọc tôi để những ban mà hai mình đừng chấn kỳ tha cái đạm viên nó đầm bầy make sure tha dương là line CPU nó từ từ tam CPU slot này. Now that we know how it should be aligned, step 2 is to safely lower CPU into the CPU slot. Chẳng stepต่อមកគឺយើងដាក់ CPU នឹងឲ្យត្រូវតាមកន្លែងដែលគេបានកំណត់នៅក្នុង slot វាហ្នឹង For step 3, we can ចឹង step ទី3គឺយើងនឹង lock វាឲ្យជាប់ដូចយើងឃើញមុនហ្នឹង CPU housing and lock the lever into place to hold our CPU firmly in place. For step 4, it is important that we take some thermal paste. អានេះគេហៅthermal compound ដែលអាហ្នឹងវារៀងជាទឹកម្សៅមួយយ៉ាងដែលគេដាក់វានៅលើ CPU ហ្នឹងហើយគេដាក់ heat sink វាពីលើអាប្រទេសលោហៈដែលវាជួយចម្លងកម្ដៅហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាចម្លងកម្ដៅពី CPU មកបន្ទះលោហៈហ្នឹងបានល្អអាហ្នឹង And we're going to place a pea-sized drop carefully on the top center of our CPU. អញ្ចឹងគេដាក់អាទឹក small ហ្នឹងដាក់នៅកណ្ដាលហ្នឹងទៅហើយគេដាក់អាបន្ទះ heat sink ពីលើហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាស្លាយភាយនៅអាទឹករាវហ្នឹងឲ្យវាពេញជាមួយនឹង CPU ហើយនឹង heat sink ហ្នឹង This thermal paste will help the distribution of heat from the CPU to the heat sink that we will install next. អញ្ចឹងដាក់ប៉ុណ្្នឹងហើយចាប់ផ្ដើម install heat sink. Now to keep the CPU cool and prevent it from overheating, we are going to install a heat sink for step 5. These commonly have a fan. អានេះដោយសារវាមាន built in អា heat sink ហ្នឹងជាមួយនឹង fan នឹងស្រាប់អញ្ចឹងយើងនឹងឃើញមានមួយដុំយ៉ាងមក attached to them, but not all of them do. These fins we see here are going to absorb the heat from the CPU and អញ្ចឹង have នេះអាប្រទេសហ្នឹងគឺវាទាញយកកម្ដៅពី CPU មកដាក់លើប្រទេសហ្នឹងអា fan នេះវានឹងបើកយកកម្ដៅដែលមាននៅលើបន្ទះមួយតូចហ្នឹងចេញទៅខាងក្រៅ slots for airflow to move in between. អញ្ចឹងនេះអាកន្លែងនេះគឺដាក់ចង្កត់លើ CPU ហ្នឹងអញ្ចឹងអាទឹក thermal ហ្នឹងគឺវាជាប់ជាមួយនឹងអាបន្ទះលោហៈហ្នឹងធ្វើឲ្យកម្ដៅចម្លងពី CPU ហ្នឹងមកកាន់នៅបន្ទះហ្នឹងបានល្អ The fan on top of the heatsink will help draw the heat away and cool the fins. This will allow them to absorb more heat from the CPU. As you attempt to place the heatsink on the motherboard, it may take 1 to 2. អញ្ចឹងនៅពេលដាក់យើង motherboard យើងមើលជើងមកវានេះជើងហេជើងកន្លែងអា fan ដែលយើង heat sink មួយ fan ហ្នឹងគឺដោតទៅគេមានកលឹះវាញុកចូលទៅវាធ្លុះដល់នៅខាងក្រោយអញ្ចឹងវាមានដូចកលឹះសម្រាប់ទាញវាអត់ឲ្យទាញមកខាងក្នុងនេះវិញបានទេ To attempt to position it correctly over the screws. អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងយើងត្រូវដាក់ឲ្យត្រូវទៅតាមខ្ចៅរបស់វាហ្នឹង Going to surround our CPU. អញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងជាទូទៅយើងឃើញថាយើងអាចនឹងថាដោតទៅបវលទៅស្ដាំទៅឆ្វេងឬក៏ទៅខាងណានៅក្នុងហ្នឹងគឺដាក់ខាងណាក៏ត្រូវដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែយើងមើលកន្លែងខ្សែរបស់យើងនេះថាខ្សែកន្លែងដែលយើងត្រូវដោតហ្នឹងដោតចេញពីកន្លែង power supply ដោតចេញពីភ្លើងនៅលើ board នេះថាដោតពីកន្លែងណាដែលវាជិត The final step, step 6, is to screw down. នេះឃើញនេះអញ្ចឹងអាខ្សែភ្លើងហ្នឹងយើងនឹងដោតនេះចេញពីកន្លែងនេះអញ្ចឹងបើសិនជាយើងដាក់ខុសជុំមានន័យថាបវលអាខ្សែហ្នឹងមកដោតកន្លែងហ្នឹងអត់ត្រូវទេអញ្ចឹងមានន័យថាអា fan ជាមួយនឹង heat sink ហ្នឹងដាក់បវលខាងណាក៏បានប៉ុន្តែត្រូវមើលខ្សែភ្លើងដែលដោតជាមួយនឹងវា
cứ nâu cái lại nè bò sân chỉ dương đặt khóc chung vía còn dương đau xài nữa đo này chẳng đo cái lại ní cứ cái chặt sao này mình sao chẳng muốn nắng ở nhung dây bị cái lư nắng để sao bọc cái ní cái áp cái lư cái áp sao chẳng bây giờ mơ bọt xanh tiếp nhưng ai khơi cái miên cái lư cái áp sao với đôi nhung dây hướng nó lơ khai bọ computer mạng đèn nhá chỉ tụi tới việc cái lư tràn trên sao. After positioning the heatsink correctly so that it aligns with the heatsink screws on the motherboard, we will screw in the 4 screws in a specific order. It is best to screw one corner first and then go to the opposite corner. Cái tha bắt top bây giờ là làng với bàn trầm trầu hết dương chặt sao với đồng bời với chọp cho mùi đường bọt nắng chẳng được để chắp là bịp nó không ca chắp dương đấng chắp bị trung cài nam mũi cả bán và tọa mót chắp áp tôi vì vía sân nè mà chắp hàng đấy rồi mà chắp sao hàng đấy và tọa hỏi dương ai chắp hàng nam muốn cả bán hơi chắp sao và tọa chỉ đôi khi niệm ao chặt sao miên bay buôn láng cứ cái thưa chả nên được đôi dương đọt con láng ở trường này rất có đặt con láng ở đôi khi này kia đặt chọp mà chua mũi cái này kia đặt chả lọ mini thang bọc sao viên miên prám những đại ná hiện phải chặt tôn một kia nâng sân và tọa mất bạn đặt quay như này chứ những đã được sọ ít chứ Diagonally from it. This will help ensure we have a flush connection between the CPU and thermal paste and the heatsink. As I mentioned, we'll go diagonally across to the other corner. Now we can continue on the last 2 screws. Now that all 4 screws are locked in, the heatsink will not be able to move or shift at all. Having a tight and flush fitting will also allow the CPU to better stay cool. Chẳng vậy hà, lỡ như bạn đặt chặt chọp ở hết, chẳng nó về để dương chặt chọp ở phần ná vừa ao CPU nó việc để chạy lọ tạm chào để dương rực. Chẳng mình tham bởi dương chặt vì ở sơ chọp lọ thế vì ai hào chẳng thôi CPU nó nâu tại cả đảo chẳng dừng bài tới chà lọt này. Chẳng trẻ ta là nó dương nâng khai tới chi IT professional chả nó bị viên vậy đại lấy hàng cào nữa. Chẳng dương to mà mới tiết cứ đầm làng rém chẳng bởi chân mơ video vì muốn của miền ở hay chẳng đôi nhưng bàn vậy chẳng tham Merian thì muối nó cứ overview đằng mũ nó không Merian là dương riêng mà chẳng dương đã video được không slot rém sợi rem nó đôi nhung khơi nó không slide nhưng bà hàng nhá cái lại chương rem muối vì miền tịch tăng vào việc xem nè tam và pet đi đỏ one đi đỏ two rồi có đi đỏ three chẳng được không nứng chương nâng tờ lại vì đang đôi mình nó không cái install RAM này. Hello everyone. At this point in time, we have our power supply installed in our case. We also have our heatsink installed on top of our CPU. Cái này dương khơi nhé là ní mình đây thà nó về để dương môn nâng đầm lại motherboard cho từ không computer khác từ dương tờ lại motherboard nó là hai tờ là cái tờ là fan là CPU là RAM hỏi bò bay buôn năng hai hỏi chập đam đặt chuột trong khai hàng. Which is locked into the motherboard. Now, before we move this entire setup into our computer case, we will install the RAM modules. These are the RAM modules. It's much easier to install these now than after we have this entire setup. Nó không ní dương khơi motherboard ní đặt nó lơ bằng tè mệt mũi mẹ cầm ra cà phê chlong giờ đòn nắng nó không nắng dương khơi tha và hai chiều vì thay chọp nâng mệt nắng tận tay ở đây cái miền stand đọc mũi rồi có dương hàm miền trường rồi á trường rồi miền buôn son hàng nắng nó son hàng nắng việc thưa ao bật tè nó thằng cao nắng miền miền bật tè trường vì là kịp xa nắng thưa ở đó bạc chỉ mua những cầm ra nó thằng cao nó nghe nhưng bạn hẹp đấy stand off on motherboard yeah. Anh nâng vì
អាចធ្វើឲ្យយើងនេះផុតវាអាចមានជ័រឬក៏វាមានអីចឹងណាកន្លែងដែលខ្ញុំប្រាប់ថាវាផុតពីដីហ្នឹងណាឃើញអត់ឃើញគ្នាយើងឃើញលោកគ្រូឃើញបាទអញ្ចឹងវាមានដែរអញ្ចឹងក៏ជ័រឬក៏អីផ្សេងអញ្ចឹងតែគ្រាន់តែខ្ញុំចង់បង្ហាញកន្លែងដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងបន្តិចដើម្បីឲ្យគ្នាយើងយល់អាពាក្យហ្នឹងនិយាយថា stand off ហ្នឹងស្អីគេ stand off ណាខ្ញុំហៅមើលអាជ័រគេខ្លះគេមានជ័រអីវាជាបន្ទះវាជ័រដូចវិសយ៉ាងដែរចឹងដោយសារវាប្រហែលជាមិនឃើញមាននេះក៏យើងមើលអាហ្នឹងទៅដូចតែគ្នាទេវាគេដាក់នៅលើហ្នឹងប៉ុន្តែអត់មានឃើញអាជ័រដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញហ្នឹងព្រោះអាហ្នឹងអាខ្លះគេមានជ័រហើយដោយសារវាតាមប្រភេទ board ដល់អញ្ចឹងអានេះវាអត់មានបង្ហាញនៅនឹងអស់នេះជ័រអញ្ចឹងអាហ្នឹងណាបាទតោះចឹងឥឡូវយើងបន្ត install RAM បន្តទៀត On our motherboard, we have 2 slots to add RAM. លើ motherboard យើងឃើញមាន slot 2សម្រាប់ដោត RAM ហើយយើងអាចឃើញមានតិចច្រើនប្រភេទ board របស់យើងអាចឃើញ4អាចឃើញ6អាចឃើញ3អញ្ចឹងទៅ Take note of where the notches are on the RAM slots on our motherboard. Right here and right here. These notches will line up with the notches on our RAM. Step 1 is to open the levers on the RAM slots of the motherboard. អញ្ចឹងយើងនឹងបើកកលឹះវាសិនឬក៏គេថា open lever បើកអាកន្លែងកលឹះហ្នឹងទៅហើយចាំយើងដាក់ចូល Open them as far as they will go. And click into place. This should require almost no force. Step 2 is we're going to line up the RAM module in the correct direction for the slot. អញ្ចឹងនេះយើងមើលអាកន្លែងជើងវាបន្តិចហ្នឹងយើងនឹងalignវាត្រូវអញ្ចឹងបើសិនយើងដាក់ប្រចាំហ្នឹងគឺដោតទៅអាកន្លែងជើងទូចហ្នឹងវារត់មកជ្រុងខាងនេះអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវជាមួយនឹងកន្លែងហ្នឹងឯង And that notch. Step 3, we're going to slowly lower the RAM module into the slot. អញ្ចឹង step ទី3យើងដាក់វាទៅថ្នមហើយពេលដាក់ហ្នឹងសូមប្រើដៃ2សងខាងចកត់វាសងខាងកុំប្រើតែដៃមួយនៅពេលដែលយើងប្រើដៃមួយចកត់ទៅវាធ្វើឲ្យវាវាចឃើញដូចក្នុងរូបអញ្ចឹងណាគឺគេដាក់ដៃទាំងពីរទៅហើយ Step 4, now you ពេលដែលចកត់មិនមែនដាក់ទៅចកត់ភ្លាមទេដៃមួយនេះដៃនៅនេះឆ្កឹះជាមួយនឹងអាកលឹះហ្នឹងចកត់ទៅឆ្កឹះកលឹះឡើងលើ use your thumb to press down on both sides of the RAM module. You feel the RAM module will be locked in by the 2 lever arms on the motherboard. បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចកត់យើងយកដៃជួយឆ្កឹះអាកលឹះហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាចូលកលាក់ RAM ហ្នឹងបើសិនបើយើងអត់ប្រើដៃម្រាមមួយទៀតយកឆ្កឹះអាហ្នឹងទេវាត្រូវការយើងប្រើកម្លាំងអាចកត់ហ្នឹងខ្លាំង Next, we take the second RAM module. We'll verify the alignment again based on the notches on the motherboard RAM slot. And we'll press the RAM module down vertically using both of our thumbs again. Give it a push downward. អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺគេដាក់មេដៃ2លើសងខាងហ្នឹងចកត់យកហ្មងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគាត់ថាយើងត្រូវការប្រើកម្លាំងខ្លាំង Using your thumb on the left and on the right. As it clicks in, now the RAM modules are installed. This is exciting. Proceed onward in the course. We're almost ready to put this motherboard into the computer case. អញ្ចឹងគេថាដាក់វាទៅលើคลึกអាហ្នឹងមានន័យថាវាចូលកលាក់របស់វាហើយអញ្ចឹងចាយើងពិតជាសប្បាយចិត្តហើយយើងនឹងយកអា board ដែលយើងបាន install ប៉ុណ្ណឹងហើយដាក់ចូលទៅក្នុង cache អូខេអញ្ចឹងយើងនឹងបន្តទៀត install RAM install motherboard ចូលទៅក្នុង cache អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះដោយសារយើងអត់បានអនុវត្តជាក់ស្ដែងដល់អញ្ចឹងយើងមើលតែវីដេអូទៅអញ្ចឹងមានជា idea ដែលយើងអាចនឹងទៅតម្លើងកុំព្យូទ័រជាក់ស្ដែងបាន
Chẳng cái ta tập 4 cái thợ install standoff nâng sẵn vậy thì những bạn hành standoff là lơ motherboard mình nhận chứ. These standoffs will be used to secure the motherboard in place within the computer case. Some computer cases will have built-in standoffs. Nè, trên cái lại ní cứ cái lại đã chập cho mua standoff cho mua những motherboard nữa. Mine, for example. Others, you'll have to take each standoff and install it yourself. These standoffs are commonly small, and you'll screw it in using an adapter. Chứ đôi nơi ban nhưng bà hai nữa nó cứ standoff nữa. That comes Nó dưới ai phải khai thả chương tầm rổ á. with the standoff. In order to locate the standoff locations, it is best to take your motherboard and practice placing it into your computer case. Lại chập làm đặt cho lên này. Step 1 is to align the motherboard in the correct direction by having our adapter ports facing on the back of the computer case. Chẳng chia chùm hiên tập 4 từ đã nè cái lại port là những khơi nhấn cứ là với nó khẳng cao computer back on the back of the computer nó khẳng cao nhấn thấy đặt chỗ đó chứ nó p đã đặt chỗ xong phải giặt phải giải p khác những khi ảnh sẽ được chừng để tha p để dương pa nâng bọc nào đẹp nào rừngឬក៏កន្លែងដៃរឹងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យអាជើងដែលគេផ្សារកង់ដង់ផ្សារអីផ្សេងហ្នឹងវាវាឬក៏បាក់ឬក៏លងដល់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យកន្លែងហ្នឹងគឺអាចខូចអញ្ចឹងដាក់ចូលថ្នមត The motherboard is resting in the case. អញ្ចឹងកុំបានរបរហ្នឹងដាក់នៅលើបន្ទះនៅលើខែហើយនៅក្នុង Step ខែ 2 is to locate the exact standoffs that are needed by looking at the screw hole locations. អញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅមើលកន្លែងដែលយើងត្រូវដាក់ stand off ហ្នឹងអញ្ចឹង stand off ហ្នឹងយើងមើលថាវានៅទីតាំងកន្លែងណា Take a close look at it. អញ្ចឹងឥឡូវមើលវាឲ្យ Shift ចិត្ត the ហ្នឹង motherboard, and we'll be able to find the exact screw hole locations that'll be needed. អញ្ចឹងscrew hole stand off ហ្នឹងយើងឃើញមានខុសគេនេះរូបមានដូចជាវងមូអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បង្ហាញកន្លែងរូបនឹងបន្តិចដោយសារវានេះកន្លែងហ្នឹងវារៀងមានវងមូពណ៌សមួយណាវងមូពណ៌សហ្នឹងគឺវាបញ្ជាក់ថាកន្លែងហ្នឹងគឺសម្រាប់ដោតstand off ហ្នឹងនេះវាអត់មានរូបឲ្យឃើញច្បាស់បែរជាមើលឃើញរៀងវងមូពណ៌សនេះយើង Ba là cổ. តោះអញ្ចឹងឃើញហើយចឹងយើងតទៀតនេះ Step 3 is to remove the motherboard and then screw in the standoff at the correct location. អញ្ចឹងគេចាប់stand off ហ្នឹងមួយនឹងក្រោមហ្នឹងហើយបានយើងចាប់ដើមដាក់ motherboard ឲ្យជាប់មួយ stand off ហ្នឹង Does not require the step. We're going to continue on. Assuming you've installed your standoffs, step 4 is to take our I/O plate, input/output adapter plate, and អញ្ចឹង align ឥឡូវគេតិចទៀតនឹង install input output device ដែលមាននៅខាងក្រោយ board ហ្នឹង on the back of our computer case. នៅខាងក្រោយ Provide computer adequate dust and airflow for our computer case. Let's position the I/O adapter plate with the writing and ports in the correct direction. អញ្ចឹងគេដាក់នៅខាងក្រោយហ្នឹងឲ្យវាត្រូវជាមួយនឹងcorrect port ដែលយើងឃើញនៅលើ motherboard ហ្នឹង If you install the I/O adapter plate upside down, the motherboard won't be able to fit correctly. So make sure that it's correct. អញ្ចឹងជាទូទៅមើលអាណាដែលនៅគៀកក្រោមគេអាឡាញស្មើគ្នាហ្នឹងគឺយើងដាក់នៅខាងក្រោមព្រោះអីប្រទេស board គឺយើងដាក់ទៅស្មើខាងក្រោមហ្នឹងឯងអញ្ចឹងចូលទៅវានឹងមានកលឹះនេះតិចនេះតិចហ្នឹងគឺកលឹះដូចវាដាក់ចូលទៅវាជាប់ជាមួយនឹងកលឹះនៅខាងលើហ្នឹងឬក្លឹក To put the plate into place, give it a push in each
on the edges, and you'll hear it snap into place. Chẳng nó pe là dương đặt châu cái lưới vì lưới click click. Take your time on this step as some adapter plates are plastic, while others are metal. They are possible to bend. Anh cứ vì chỉ bật tẹt lỗ hạn chẳng rồi có vì chỉ bật tẹt plastic. And or break. Now the plate is installed, put the computer case back on its side for step 5, lowering the motherboard into place. Let's finish installing the motherboard. The key of installing the motherboard is to put it into the case at the correct angle. As we place it in, we need to align the I/O ports of the motherboard with the slots of the I/O plate. If I pick up the case, we should be able to see it resting nicely. Chứng nhận bên đây cái những cái trâu tạm port nên trâu correctly. At this time, we can use our screwdriver for step 6, installing the screws into the motherboard standoffs, one by one. Chắc là tôi chết dừng install là motherboard standoff vì nữa. We will install the motherboard screws. Make sure not to install the screws too tight, as you don't want to crack the motherboard through excessive force. Chắc bây giờ chặt trao nó lừa bọt nó ở sông cùng chặt khlang rớt khlang page. Don't worry about the screws being not overly tightened, as we have a good amount of screws to keep this motherboard in place. Lâu dừng đạo việc trâu tam mà port run việc đầu. Upgrade your CPU or heatsink in the future. Some gaming and high-performance heatsinks actually require you remove the motherboard and install special plates to the back. Let's get started installing those screws. Chân motherboard class việc tìm ti ở dương mua chảo vì càng cào máu. Class ở đây tập bị lừa nâng tới cứ cục rò này. Now that all the screws are tightened, we are good to finish our build and continue on to the next video. Who knows? You might be removing your motherboard and installing it again in the future. Get your practice with us here for installing a motherboard into a computer case. Bạn chẳng là dương bạn install là motherboard cho nó không computer cái ấy. Chẳng dừng ai những thua cả install import tiết bàn được khác nó. Chẳng là lâu dương nâng mơ nó không cả lệnh motherboard mỗi hay dương nâng break. Bạn chẳng nơi không channel của top chẳng dương nâng thua cả select install driver select motherboard. Bạn chân ở lâu dưới mưa trong này quay để dân khơi nó lừa motherboard vì miền rục đôi những trong bàn nhận đá này vì mình lại cái ba hai nâng video để dân bàn khơi. Bạn chân ở lâu dưới mưa nó không nắng chỉ tôi tới nơi ca tinh như có motherboard để vi trình vài mấy chỉ tôi tới vì miền feature mấy hay nâng lại cái này standard nâng vì ai nâng support nâng board chắc mini tha đôi chút thò tha vậy mình nhấn những khơi tha cả lại là dương đau trao chặt chọp cho môi đường bọt nắng những khơi nào chỉ tụ tới viên miên lại cả song đá chương tha ai đôi kia bàn tay của viên ai nhưng mình đôi kia này tập ai từ lơ tam model là cái bill màu chân comment và có thắt tin nhà tham mây hơi khai bao giờ nắng support cho môi đường bọt là dương tinh mình đôi kia đấy chân nó p là dương thua ca plug đô của dương tinh nhà motherboard nâng tham mấy nhưng thử make sure tha CPU RAM và video adapter của adapter CMC nắng cứ phía ai nâng support cho môi nâng CPU để dựng đố rồi có cho môi nâng vấn đề board để dựng tinh mà thay nâng nó không nâng dương khen tha bờ sân chỉ vì ai support bán chứng dương ai pra ở vây đài vì miền sạp nơi đôi dương pra adapter khác rồi sẽ được miền sạp nó không nâng ai vô pra to bàn chứng mà dạng tiết nó không nâng có dương anh mơ đá thà và sân bà lơ motherboard nâng cứ viên miền slot tích được cái trái chứng dương anh nâng trâu pra từ tam rồi ca dương on u thọ tha
នៅក្នុងហ្នឹងយើងអាចមាន slot RAM ឧទាហរណ៍នៅនេះមាន4ជាទូទៅអារបស់ដែលវា build នៅលើហ្នឹងវាតាមប្រព័ន្ធ2ស្វ័យគុណអញ្ចឹងវាមាន1មាន2មាន4ជាទូទៅណាមាន8និងមាន16ឬក៏មានដល់32អញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគាត់ជាលក្ខណៈទូទៅអញ្ចឹងគឺអានេះអញ្ចឹងគឺយើងឃើញមាន1មាន2ហើយនឹងមាន4អត់មាន3ទេជាទូទៅហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងសូម្បីការ design របស់វាយើងឃើញគឺមានកន្លែងដែលសម្រាប់ heat sink នឹងច្រើនកន្លែងអានេះក៏ដូចជាស្តៀងដែរតែបើពីរនេះគឺដឹងថា heat sink នឹងដែរវាជួយឲ្យអាកន្លែងហ្នឹងឬក៏ឧបករណ៍ដែលនៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺកាត់បន្ថយនៅកម្ដៅបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងយើងឃើញថាយើងអាចឲ្យឧបករណ៍ចាស់របស់យើងឬក៏ adapter របស់យើងដែលប្រើហ្នឹងគឺអាច support ជាមួយនឹង board ដែលយើងដូរថ្មីអញ្ចឹងម្យ៉ាងទៀតនៅក្នុងហ្នឹងយើងត្រូវដឹងថាតើអា motherboard ដែលយើងទិញថ្មីឬក៏យកមកថ្មីហ្នឹងអារូបរាងវានេះវា support អាកន្លែងយើងដោតខ្ចៅនឹងអត់ជាមួយនឹង cache យើងអត់ជួនណាយើងឃើញមានបដោយតឹងខ្លីជាងគ្នាបន្តិចទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងអាចដោតនៅលើ RAM ហ្នឹងអត់បានទេអញ្ចឹងនៅខាងក្នុងហ្នឹងយើងឃើញថាបើសិនបើយើងដូរ motherboard ថ្មីយើងមើលទៅបើវា support នៅលើ cache អញ្ចឹងយើងអាចចូលវាមកប្រើបានហើយអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានលើកយកមកពីមុនអញ្ចឹងវាមាន card វាមានស្អីក៏លើយើងនេះវា support ជាមួយនឹងចាស់យើងអត់យើងអាចយកវាមកប្រើបានអត់ហើយវា support ជាមួយនឹង cache របស់យើងអត់អញ្ចឹងទើបយើងអាចដូរ motherboard នឹងបានអញ្ចឹងយើងបន្តបន្តិចនេះទៀតទៅបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះតាមប្រភេទរបស់ដូចនៅក្នុងនេះអញ្ចឹង Intel socket ដែលគេប្រើប្រាស់ទៅលើ LAN grid array ឬក៏គេប្រើប្រាស់ប្រភេទ pin grid array នៅក្នុងហ្នឹងតាមចំនួនឬក៏ version របស់វាដែលនៅខាងក្នុងហ្នឹងគឺច្រើនតែគេប្រើប្រាស់ទៅលើ LAN grid array ដោយសារតែគេអត់ប្រើជា pin ដូចពីមុនទេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានបង្ហាញពីមុនអញ្ចឹងបើសិនជាយើងប្រើប្រាស់នៅលើpin grid array វាមានមជ្ឈុលអញ្ចឹងវាអាចប៉ះបាក់អាចអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យខូចឧបករណ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនបើយើងទៅទិញCPU មកដូរនៅលើ board របស់យើងក៏យើងត្រូវមើលអាហ្នឹងដែរតើ CPU របស់យើងហ្នឹងប្រភេទអីគេអាច support អីគេហើយនៅខាងក្នុងហ្នឹងក៏យើងត្រូវដឹងអំពីថាតើវាអាចប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងប្រភេទនៃ board របស់យើងហ្នឹងបានឬក៏អត់បើមិនបើយើងទិញត្រូវហើយប៉ុន្តែល្បឿនរបស់វាឬក៏ capacity របស់វាច្រើនជាងអ្វីដែលយើងឲ្យមានដែល board ហ្នឹងគឺវា support អញ្ចឹងក៏វាប្រើបានដែរ